Chào các bạn nha. Hôm nay chúng ta sẽ chữa đề B2 exercise 50 nửa thứ hai. Ờ, Bắt đầu từ bài 6 nhé. Còn bài 1 đến 5 thì hôm trước đã chữa rồi đúng không? Hôm nay chúng ta sẽ chữa từ bài 6. Bài 6 là bài điền từ và chỗ trống, fill in each blank with a suitable word, và bài đọc có đoạn văn có tựa đề là History and Storytelling. Over the last few years, there has been more interest in the subject of history. Perhaps historical documentaries được chiếu trên TV đúng không? Number one on television have attracted large viewing audiences. Historians who often complain, đi xem ta sẽ đi với từ about, phàn nàn về cái gì đó, who often complain about lack of interest in their subject should be delighted, vui mừng, at hoặc là with this development, shouldn't they? According to a survey, more people are applying, đang xin ứng tuyển vào các vị trí ở trường đại học, for places at university, and the number of those wanting to study history has increased. Number 5 has. Chúng ta nhớ là chủ ngữ của câu là the number of, chứ không phải là those wanting to study history nhé. Lượng người muốn đăng ký học ngành lịch sử. Nên là số 5 sẽ số ít, chúng ta sẽ là has increased. Professors of history are not particularly happy about this increase. Không hẳn là đã vui, đúng không? Tuy là số lượng người học sinh tăng lên, sinh viên tăng lên, nhưng mà các cái giáo sư sử học không hẳn là vui. And have expressed concern about the quality of their students. They claim that most of their, number 8, their first year students have never read a history book and don't have the skills to study the subject. Học sâu, tức là chủ yếu là thích thông qua các cái bộ phim tài liệu lịch sử hay các cái phim truyện truyền hình, mà thực ra là chưa bao giờ đã đọc sách lịch sử, đúng không? Nên number 9 là to study the subject in depth. Học một cách in depth là học sâu, đúng không? Nó là danh từ của từ deep. TV programs make students think that studying history is đơn giản như kể chuyện, as simple as storytelling. Documentaries oversimplify. Simplify là đơn giản hóa, thì oversimplify là đơn giản hóa quá mức the subject, and concentrate, đi dưới từ on, tập trung, and concentrate on historical personalities in an attempt to attract audiences, trong một nỗ lực muốn lôi cuốn khán giả. On the other hand, traditional historians could learn how to tell a story from the makers of such documentaries. Historians don't have good narrative skills, which is why history books are not popular with readers. Tóm lại, vấn đề một phần cũng là do các nhà sử học truyền thống, đúng không? Không biết cách kể chuyện một cách hấp dẫn như những nhà làm phim tài liệu. Nên là đó là lý do tại sao các cái sách lịch sử không được phổ biến với người đọc như là các bộ phim giả sử. Okay, so we have done with exercise 6 and we've moved on to exercise 7. Rewrite each of the following sentences in such a way that its meaning stays the same. Use the words given. You can't change the word in any way. Thì chúng ta sẽ viết lại câu sử dụng từ trong ngoặc và nhớ là không được biến đổi dạng thức của từ đã cho trong ngoặc. Còn sẽ có những cái câu mà người ta sẽ cho sẵn từ, thì chúng ta cho sẵn từ bắt đầu thì chúng ta sẽ bắt đầu bằng những cái từ đó. So number 1, only if you work hard now have you any chance of success. Chỉ trừ khi là bạn làm việc chăm chỉ lúc này thì bạn mới có cơ hội thành công, đúng không? Thì chúng ta sẽ viết lại là có hai cách nhé. Depends, phụ thuộc, tức là việc bạn thành công hay không sẽ phụ thuộc vào việc bạn có làm việc chăm chỉ hay không. Whether you succeed or not depends on your working hard now. Or cách thứ hai, your only chance of success depends on your working hard now. Phụ thuộc vào việc bạn có làm việc chăm chỉ hay không. Your only chance of success sẽ là danh từ nhé. Còn whether you succeed or not, tức là lúc đấy succeed là động từ, còn success là danh từ nhé. Chúng ta phải chú ý là depends phải thêm s nhé, vì chủ ngữ là số ít. Number 2, the prime minister was determined to remain in office. Remain in office tức là vẫn sẽ ở lại nắm quyền.
chứ không phải là kiểu ngồi lại sau buổi làm việc đâu, mà sẽ là vẫn ở lại nắm quyền. Thì chúng ta sẽ viết lại là the Prime Minister had không có kế hoạch sẽ từ chức, had no intention of resign từ chức, đúng không? Of resigning or of giving up office. No intention, nhớ là of nhá. Rất nhiều bạn sẽ là have no intention to do là sai nhá. Nó phải là no intention of doing something. Number 3, you must be on time for your interview. Bạn phải đúng giờ, đúng không? Thì chúng ta sẽ nhớ là it is essential that you be or you should be on time for your interview. Đây là thể imperative, đúng không? Đây là mong muốn ước vọng, nên chúng ta sẽ chia chuẩn nhất sẽ phải là you be or you should be on time for your interview. Number 4, the refugees continue to feel unsafe until they had crossed the border. Những người tị nạn vẫn cảm thấy không bất an tận đến khi họ đi qua được biên giới. Thì chúng ta viết lại bằng not until, và not until đứng đầu câu chúng ta sẽ phải đảo ngữ nhé. Not until the refugees had crossed the border did the refugees or did they feel safe. Not until they had crossed the border did they feel safe. Nhớ là the refugees sẽ phải xuất hiện ở vế trước hoặc vế sau. Chứ còn nếu mà chúng ta điền cả hai bên đều là they sẽ bị sai nhé. Number 5, I don't know the first thing about aeronautics. Thì là tôi không biết gì cả, đúng không? I am totally or I am utterly, hoàn toàn. Không biết thì chúng ta sẽ dùng là từ ignorant. I am total, và nó sẽ đi với giới từ là about hoặc là of. I don't know. I am utterly ignorant about aeronautics. Aeronautics là nghiên cứu về các cái ngành máy kiểu lắp ráp chế tạo máy bay. Studying the making of airplane. Aeronautics kiểu ngành gần như hàng không á. Number 6, the students' riotous behavior, hành vi nổi loạn, should have been severely punished, sẽ cần phải được trừng phạt một cách thích đáng, đúng không? The students deserved severe punishment for their riotous behavior, or to be severely punished. Có hai cách nhé. Number 7, there are more people out of work in this country than ever before. Có nhiều người kiểu như là thất nghiệp, đúng không? Thì là chúng ta sẽ viết lại bằng never have there been more people out of work in this country. Nhớ chúng ta sẽ phải đảo ngữ nhé. Never have there been more people out of work in this country. Number 8, the chances are that the whole thing will have been forgotten by next term. Thì chúng ta sẽ viết lại bằng in all, trong mọi khả năng, đúng không? In all probability là khả năng nhé. In all likelihood, rất có khả năng. Chúng ta sẽ có hai cụm này. In all probability or in all likelihood, trong mọi khả năng, the whole thing will have been forgotten by next term, sẽ bị lãng quên tính đến kỳ học tới. Number 9, he said that he was conscious about the plight of the homeless. Anh ấy nói rằng anh ấy rất là kiểu lo lắng, quan tâm đến cái nỗi đau, sự suffering of the homeless. Thì sẽ là anh ta thể hiện, đúng không? He showed concern, hoặc là có thể là his concern được, hoặc là he expressed, thể hiện his concern for the plight of the homeless, đối với cái sự kiểu đau khổ gì đấy, tình cảnh không may mắn. Number 10, their house has been broken into 3 times this year. Nhà của họ đã bị kiểu đột nhập vào 3 lần trong năm nay.
They have had their house broken into 3 times this year. Has something done. Number 11. I would always do what you advised. Tôi sẽ lúc nào cũng làm như bạn khuyên. I would always follow or take your advice. Đây là người ta cho thành danh từ đúng không? Thì to follow somebody advice or to take somebody's advice. Làm theo ai đó hướng dẫn. Number 12. He did the puzzle in 2 minutes. Đã kiểu giải đố trong vòng 2 phút. He found the solution to the puzzle in 2 minutes. Cậu ấy đã tìm ra cách để giải cái kiểu câu đố. He found the solution to the puzzle. Hoặc he found, nếu mà chúng ta nói là có một cách, chúng ta dùng the solution, đúng không? Nếu mà ý muốn nói là có nhiều cách thì sẽ là he found the solution, a solution to the puzzle. Number 13, he owed his rescue to a passerby. Tức là được cứu sống nhờ một người qua đường. Thì là he was, nhớ là he owed, nó là quá khứ đơn nhé, nên bên dưới phải là he was indebted to a passerby for his rescue. Nợ một cái người qua đường, đúng không? Cái tính mạng. Number 14, there was not a single copy of the new book left in the shops. The new book was a complete sellout. Sellout, bán hết rồi. Rất là đông khách. Okay, we have done with exercise 7. Now, exercise 8, give the correct form of the words given in capital letters in brackets. Cho tặng đúng của từ được viết hoa, điền vào hai cái đoạn văn. The first, writer's news. Writer's News is a quarterly magazine, means that it is published 4 times a year. Quý, 4 tháng một lần. No writer can afford to miss. For everything from practical guidance, sự hướng dẫn, to market knowledge, many thousands already benefit hugely from receiving writer's news. We currently have 18,000 readers. Roughly a third are professional writers and the remainder, những người còn lại, and the remainders are amateurs, cho nên nó thiếu mất chữ S nha. And the remainder are amateur. Whatever your writing experience, we guarantee to provide you with information to suit your những cái mong muốn, yêu cầu của bạn, your requirement. We care, chúng tôi quan tâm sâu sắc. We care passionately about offering the best possible service in comparison. Nhớ là comparison không có chữ I S-O-N nha, không phải S-I-O-N nha. With other similar journals, our depth of coverage is impressive. This will be self-evident. Tự nó sẽ nói lên nó, self-evident. When you take out a trial subscription, nếu bạn thử mua. All you need to do is to complete the form below and send it with a check for £37.50 made out to the writer's new. The Beatles. 1960 saw the information of a pop group whose fame and sales remain không bị hạ gục, không bị đánh bại, remain unbeatable or unbeaten. The group's name was the Beatles, and they achieved domination of the 60s music scene. This was in all probability. Trong mọi khả năng, cái câu này giống câu viết lại câu ở bên trên, đúng không? In all probability, because they appeared at a time when young people in the Western world were just beginning to establish an identity of their own.
The group quickly surpassed all previous figure for concert, sự tham gia, attendance, and sales rocketed after success of their tour of the USA. The most cái điểm đặc biệt nhất, đúng không? The most striking thing about their early songs was their simplicity. Chính là cái sự đơn giản của các bài hát. But their songwriting skill matured rapidly. Họ được khen ngợi, họ được ngợi ca, đúng không? Tán dương. They were universally acclaimed trên toàn thế giới by the critics and respected by bởi chính các nhạc sĩ kiểu Hàn Lâm ấy, serious musicians. They are recognized by many to have produced some of the most, những cái sản phẩm âm nhạc, some of the most influential works, hoặc là số ít cũng được, work in the history of pop music, tác phẩm, những công trình, những tác phẩm, những cái công trình có sức ảnh hưởng nhất của nhạc pop. Ok, bây giờ là một bài đọc hiểu. Bài đọc hiểu này theo dạng thức IELTS, nhưng mà đây sẽ là phiên bản dễ nha. Bài này là về các cái learning style. Thầy chọn bài này vì nó có, bên cạnh cái việc chúng ta sẽ giải thích các cái câu hỏi ở đây, thì thầy thấy là bài này nó khá là hữu ích, mang lại cho các bạn những cái kiến thức, rất là hữu ích, bởi vì nó các bạn sẽ có thể đọc bài này xong thì các bạn có thể hình dung ra được xem mình thuộc thể loại người học nào. Ở trong bài này thì họ nói là có 3 thể loại người học chính, đúng không? Visual learners tức là những học sinh thích học bằng mắt, thích được xem phim, thích được xem các kịch, đóng kịch, vân vân. Tiếp theo là auditory learners, tức là những người học thích qua nghe, thích nghe giảng, thích nghe kể chuyện. Và cuối cùng là kinesthetic learners, tức là những học sinh thích kiểu được tương tác, thích chơi games, được sờ vào các cái hiện vật, ví dụ dạy lịch sử, thầy cô giáo thể mang các hiện vật đến lớp và học sinh sẽ được cầm, được xem cự ly gần, kiểu như thế. Thì kinesthetic learners là những cái người mà thích kiểu hoạt động, các hoạt động trong lớp, và lúc nào cứ chơi game nó sẽ xung phong chơi. Thì chúng ta sẽ thử có thể là bạn sẽ là một người có cả 3 cái đặc tính này, và thường những người có 3 đặc tính này thì việc học nó sẽ dễ dàng hơn là nếu chúng ta chỉ thích nghe kể chuyện, hoặc chúng ta chỉ thích xem video, hoặc chúng ta chỉ thích chơi game, thì không thể nào mà lúc nào cũng chăm cả giờ được. Và nếu chúng ta chỉ ở một loại này thì nó sẽ rất là khó, đúng không? Nên là ở đây là sẽ có thể một người có thể làm 2 loại hoặc 3 loại nhé, learners. Thì thứ nhất ở câu 1 này, they are stimulated by lessons, thì chúng ta đọc nhanh qua nhé. Visual learners bỏ qua đi. Third, each person had a learning style that is dominant, even though he or she may rely somewhat on other approaches. Nhưng mà nó sẽ có một cái hình thức học tập giảng dạy nào đó nó sẽ vượt trội hơn những cái hình thức khác. Visual learners prefer to sit somewhere in the classroom where no obstruction hinder their view. No obstruction hinder the view of the lesson. Không có chướng ngại vật nào cả. They rely on the teacher's facial expressions and body language to aid their learning. They learn best from a blend of visual display and presentation, such as visual display keywords, đúng không? And presentation such as colorful videos, diagram, and flip chart. Often these learners think in picture and may even close their eye to visualize or remember something. When they are bored, they look around for something to watch. Chán nản, nó sẽ tìm cái gì đó để xem, đúng không? Many visual learners lack confidence in their auditory memory skill. Nó sẽ kiểu nghe không, nó sẽ cảm thấy bất an ấy. And may take detailed notes during classroom discussion. Có phụ thuộc nhiều vào notes nhé.
Auditory learners sit where they can hear well. They enjoy listening and talking, and so discussions and verbal lectures stimulate them. Learning to what other, they enjoy listening and talking, keywords. Learning to what other have to say, and then talking the subject through. Học thông qua nghe mọi người, và sau đó được nói lại. These learners may be heard reading to themselves out loud because they can absorb, tức là nó tự lẩm bẩm đấy, đúng không? Sounding out spelling words, reciting, đọc thuộc lòng mathematical theories, or talking their way across a map, are example of the types of activity. Kinesthetic learners may find it difficult to sit still in a conventional classroom. They need to be physically active and take frequent breaks. When they are bored, they fidget. Nó sẽ kiểu ngồi chán nản, nó sẽ kiểu ngồi lên ngồi xuống, tay chân vặn vẹo. They prefer to sit someplace where there is room to move about. They benefit from manipulating material and learn best when classroom subjects such as hands-on experience. Nó thích được trải nghiệm, được thích làm thí nghiệm. Không phải thích xem thí nghiệm mà tự nó phải được làm. Incorporating art and craft activity building, tức là thích làm học môn thủ công, vân vân. Educators have identified other ways some students prefer to learn. Verbal learner enjoy using words, both written and spoken. Xong ngoài ra còn có verbal learner nhé, tức là bọn nó thích tương tác với chữ. Logical learners are strong in the areas of logic and reasoning. Thích suy luận. Social learners do best when work in group. Học sinh thích học theo nhóm. Solitary learners prefer to work alone. Có những đứa nó chỉ thích học một mình thôi. Research shows that each of the learning style, as well as the visual, auditory, and kinesthetic styles, use different parts of the brain. Sẽ học dùng những bộ phận não bộ khác nhau. Students may prefer to focus on just one style, but practicing other styles involves more of the brain's potential and therefore helps students remember more of what they learn. Students who present their lesson using varied techniques that stimulate all learning style expose students to both a dominant and less preferred method of learning, aiding them to more fully reach their potential as learners. Câu số 1 này, stimulated by lesson, that discussion and verbal lectures, thì đấy chính là auditory learners, đúng không? Những người học bằng hệ nghe. Facial expression chúng ta đã biết rồi, facial expression thì sẽ là visual learners. Kinesthetic learners là they learn best in circumstances where they can manipulate objects. Visual learners, taking notes is one approach they use for processing information. Kinesthetic learners, they often fidget in a conventional classroom setting. Thì đây, bọn này sẽ ngồi kiểu xê dịch nhé. Cái này thì nãy thầy đã gạch chân rồi nên là thầy sẽ không nói lại nữa. Bạn nào mà không nhớ chi tiết ở đâu thì có thể là xem ở bên dưới nhé. Auditory learners, reciting information. Reciting chính là cái chỗ đọc thuộc các công thức toán đó. Reciting mathematical theories. Bài này cũng dễ thôi đúng không? Chỉ là locating information. Không có gì đặc biệt. Number 7, verbal learners are good with words. Sẽ rất là giỏi dùng từ, đúng không? Number 8, social learners, neat, những người học theo nhóm, đúng không? Other people around them. Number 8A. Number 9, when teachers expose students to all learning styles, the student learn more. Bởi vì là therefore help students remember more of what they learn. Đấy chính là câu 9 đáp án D nhé. Câu 10, bài 10 nào, bài 10 là bài cuối cùng. Fill in each blank with one suitable preposition. Sẽ điền vào mỗi chỗ trống một giới từ thích hợp. Number 1, when the police discovered his history of drunk driving,
lái xe say, đã từng uống rượu say và lái xe. They took away, tịch thu. They took away his driver's license. Took away his driver's license, tức là tịch thu bằng lái xe lại. And kept him under control, và kiểu bắt phải khai báo. Number 2, the dividing line, những cái đường chia ranh giới, đúng không? The dividing line between the North and the South is only a matter of opinion. Sự khác biệt, đây không phải là cái đường ranh giới đâu, mà cái đường tưởng tượng. Sự khác biệt giữa miền Nam và miền Bắc thì chỉ là vấn đề về quan điểm. Number 3, there are plenty of exceptions. Có những ngoại lệ to this view in this country, but I myself take it for granted. Tôi kiểu coi nó là hiển nhiên. Exception to this view. There are plenty of exception to this view. Có rất là nhiều cái sự kiểu cái lối tư duy khác. Number 4, it is hard to exaggerate the psychological effect of Japanese investment on local prosperity. Ảnh hưởng của Japanese investment on lên. Number 5, on her uncle's death. Khi mà bác của cô ta qua đời thì cô đã thừa kế. She came into, thừa kế. Number 6, bạn có cho tôi ở nhờ trước khi tôi tìm thấy cái chỗ ở cho riêng tôi không? Could you put me up for a few days until I find a place of my own? Của riêng tôi. Number 7, he did not know for certain, không biết chắc chắn, what caused the accident. Nhưng mà phán đoán đầu tiên, but at a guess it was due to a fault in the engine. For hoặc là at. Number 8, dễ quá, John is in hospital again, đang ở bệnh viện. The poor chap, the poor man seem prone to accident, tức là dễ dính, prone to something, tức là dễ dính cái gì đấy. We are in for a lot of trouble. Chúng tôi we are in for a lot of trouble unless George manages to improve the radio station, which is in bad repair. In bad repair tức là nó đang trong tình trạng không thể sửa chữa được. For number 10, Chad is of the opinion that the woman next to the door is fond of him because she glances at him from time to time. Chad tin rằng cái người phụ nữ ở bên cạnh thì rất là yêu anh ta, bởi vì cô ấy thỉnh thoảng lại nhìn anh ấy. Thế vậy number 10 sẽ là of the opinion, tin rằng, và cuối cùng là glances at him from time to time. Ok, vậy chúng ta đã chữa xong cho các bạn từ bài 6 đến bài 10. Các bạn có thể xem lại nhé, hoặc là thỉnh thoảng lấy lại xem có cái công thức gì mà nãy thầy nói nhanh các bạn chưa ghi được, hoặc là có những cái mà mình cảm thấy mình chưa nhớ thì thỉnh thoảng các bạn có thể lấy cái đề này ra làm lại và sau đó có thể nghe lại, chữa lại, hoặc là các bạn có thể lập danh sách các từ mới ra, hoặc ngay bây giờ nếu mà chưa cái gì phần nào mà nãy nhanh quá chưa nghe rõ thì các bạn có thể tua lại nhá, vì đây là video ấy nên là các bạn có thể xem lại, thì khi nào các bạn nghe rõ thì thôi, còn nếu có gì không hiểu thì các bạn có thể hỏi thầy vào hôm tới, hoặc là các bạn thể comment ở dưới. So thank you. That is enough for this exercise, and let's see you next time with another practice.